Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trên thế giới này tồn tại hai loại người ăn cả thế giới nhưng không bao giờ mập và người chỉ hít không khí thôi cũng mập. Bạn hãy comment bên dưới video cho chúng mình biết bạn thuộc loại người nào nhé. Nếu bạn nào đang nghĩ mình quá mập thì đừng buồn, vì trên thế giới cũng có rất nhiều người có thân hình thật sự khổng lồ. Có lẽ các bạn không biết, hầu hết những đứa trẻ khổng lồ to lớn nhất thế giới thường có sức ăn khủng khiếp. 1 đến 2 kg gạo một bữa ăn không là gì với họ. Nếu bạn đang bán tín bán nghi thì hãy cùng thế giới hôm nay điểm danh 7 em bé khổng lồ to lớn nhất thế giới không thể ngừng ăn nhé. 7. Dehambulat Khatakov, 9 tuổi, 147 kg. Những người ăn nhiều thường được coi là những người có sức khỏe tốt, và Dehambulat Khatakov chính là em bé khỏe nhất thế giới khi đạt 147 kg ở tuổi lên chiến. Với thân mình to con, gương mặt mũm mĩm và đôi mắt biết cười, cậu bé Dehambulat Khatakov đã khiến truyền thông thế giới chú ý khi lên 3 tuổi. Chính vì vậy, chẳng có gì ngạc nhiên khi cậu bé trở thành một sumo có hàng và có thể chấp cả thế giới trong môn vật tay. Thậm chí cậu còn đủ sức hất văng mọi đối thủ sumo trong cùng lứa tuổi nhờ sức mạnh trời ban. Có thể nói, Dehambulat là trường hợp hy hữu, nổi tiếng khi còn rất nhỏ nhờ cân nặng và các thành tích trong thể thao của mình. Tuy nhiên, cậu bé lại có một kết thúc buồn khi qua đời ở tuổi 21 vì căn bệnh suy thận. Thật ra quá tiếc cho Dehambulat khi anh còn có thể cống hiến nhiều hơn nữa cho thể thao. Các bạn nghĩ sao về cuộc đời ngắn ngủi nhưng huy hoàng của Dehambulat Khatakov? 6. Lu Hao, 3 tuổi, 60 kg. Bạn có bao giờ nghĩ rằng mình còn nhẹ hơn một em bé 3 tuổi không? Bình thường thì không, nhưng với Lu Hao thì bạn quay vào ô mất lượt rồi. Ở tuổi lên 3, Lu Hao đã nặng 60 kg, khiến bạn bè cùng lứa thành những chú lùn tí hon. Dường như cậu bé có niềm đam mê với đồ ăn từ khi lọt lòng, vì chính mẹ cậu bé thừa nhận: "Chúng tôi buộc phải để Lu Hao ăn bởi mỗi khi chúng tôi can thiệp, thằng bé lại khóc không ngừng." Ở đây có ai dám hy sinh vì sự nghiệp ăn uống như Lu Hao không? Cậu bé tăng cân nhanh đến mức dù mới 3 tuổi nhưng không ai bế nổi cậu nữa, và những hoạt động bình thường như đi lại, leo cầu thang của cậu cũng rất khó khăn. Tuy vậy nhưng Lu Hao rất thông minh, lém lỉnh. Khi ở nhà cậu bé rất thích đồ chơi Superman, nhưng khi được hỏi có muốn làm Superman không, cậu bé lại cười nói: "Cháu quá béo, không bay được." Hy vọng rằng Lu Hao sẽ sống thật khỏe mạnh và có một cuộc sống vui vẻ, hồn nhiên đúng như tính cách của cậu vậy. 5. Aya, 11 tuổi, 190 kg. Vị trí tiếp theo chính là tấm gương giảm cân cho các chị em kề mình. Aya, Indonesia, từng là đứa trẻ béo nhất thế giới khi đạt mức cân nặng 190 kg ở tuổi 11. Với thân hình này, cậu bé tội nghiệp di chuyển rất khó khăn, thậm chí có thể nằm một chỗ. Ngoài ra, Aya còn gặp phải hàng loạt vấn đề khác như không thể đến trường vì không thể hòa nhập với bạn bè, không có quần áo vừa cỡ, và gia đình phải xa hẳn một chiếc hồ tắm dành riêng cho cậu. Sống chung với nhiều bất tiện này, Aya chỉ có một mong ước, đó là trở nên gầy hơn. Tuy nhiên, ước mơ này rất xa vời khi mỗi ngày cậu phải ăn 5 bữa mỗi ngày 2 đĩa khổng lồ. Tuy to béo, nhưng Aya lại vô cùng thông minh sáng dạ và thường xuyên đứng top khi còn học lớp 1, lớp 2. Thậm chí cô giáo còn cho biết Aya là học sinh ngoan, biết cách lắng nghe và tinh tế. Nếu không vì trở nên béo phì quá nhanh, có lẽ Aya đã có một con đường học hành rất sáng sủa rồi. May mắn thay, cuộc đời của Aya đã bước sang trang mới sau khi gia đình cho cậu phẫu thuật dạ dày, giúp cậu giảm 20 kg trong vòng 3 tuần. Sau đó với chế độ ăn kiêng và luyện tập gắt gao, Aya đã giảm hơn 100 kg và sở hữu cân nặng 80 kg. Có bạn nào từng giảm cân thần kỳ như Aya không? Comment bên dưới cho em mình biết nhé. 4. Suman Khatun, đứa trẻ nặng nhất Ấn Độ, 6 tuổi, 90 kg. Không chỉ có các bé trai, nhiều bé gái cũng trở nên to lớn từ khi còn nhỏ, và Suman Khatun là cô bé như thế. Được mệnh danh là em bé nặng nhất Ấn Độ, Suman Khatun đã nặng tới 90 kg khi mới 6 tuổi. Với căn bệnh thèm ăn, chẳng phải nói cũng biết, Suman có nhu cầu ăn rất nhiều, đến mức tiền lương của cha cô chỉ dùng để mua đồ ăn cho cô. Ngay khi mới quất xong 2 bát cơm, 2 quả trứng rán, 4 miếng cá rán, cô bé vẫn tiếp tục đi xiên đồ ăn để thỏa mãn cái bụng không đáy của mình. Trung bình, Suman ăn hết 14 kg gạo, 8 kg khoai tây, 8 kg cá và khoảng 180 quả chuối. Nếu chưa đủ KPI, cô sẽ không dừng lại. Giống như những em bé khác, Suman cũng gặp các vấn đề về đi lại, ngồi, ngủ và chạy nhảy với bạn bè. Cô bé cũng được đi học, nhưng có vẻ đây không phải là nơi cô yêu thích
vì hay bị trêu chọc. Nhưng quan trọng hơn là số ăn khá ít khiến cô bị đói. Nghe vừa đáng yêu cũng như rất xót xa, phải không các bạn? Ba, Cha Hát, 8 tháng 17 kg. Nhiều người hay than vãn rằng chăm trẻ con rất mệt mỏi vì các bé biếng ăn, nhưng cô bé Cha Hát, Ấn Độ lại vô cùng tự lập từ khi mới 8 tháng tuổi. Cô bé có thể tự ăn không cần ai đút. Ai mà chia rẽ cô bé với đồ ăn sẽ được khuyến mãi một màn khóc lóc không dứt. Hiện nay cô bé đã đạt 17 kg, cân nặng rất hiếm ở một đứa trẻ 8 tháng tuổi. Vì vậy cô bé không được đi đâu xa nhà, vì không ai đủ sức bế bé đi xa. Chưa kể, Cha Hát cũng gặp khó khăn khi thở và ngủ. Đến nay khi đã 2 tuổi, bé đã nặng 25 kg và chỉ loanh quanh trong nhà vì không thể bò hay đi lại. Gia đình Cha Hát đã đưa bé đi khám nhiều nơi, nhưng bác sĩ cũng phải bỏ tay vì không thể xét nghiệm do lớp mỡ quá dày. Tuy nhiên, một quỹ từ thiện đã cho bé đi khám và chẩn đoán bé bị thiếu hụt hormone leptin, còn gọi là hormone tiêu hao năng lượng, và trên thế giới chỉ có khoảng 50 trường hợp. Nhìn cô bé mập mạp, cute nhưng thấy thương thật sự, các bạn có thấy thế không? Hai, Yogita và Amisa. Vị trí Á quân trong danh sách này thuộc về cặp chị em béo phì Yogita 8 tuổi và Amisa 6 tuổi, Ấn Độ. Đúng là tuổi không đợi cân nặng, dù nhỏ tuổi nhưng tổng trọng lượng của hai em đã đạt 141 kg. Mỗi ngày, hai bé có thể hấp thụ bánh chapati, một loại bánh của Ấn Độ, 6 quả chuối, nửa con gạo cùng 3 chén cà ri. Ngoài ra, hai em cũng ăn xương thêm 6 gói khoai tây chiên, 5 gói bánh quy, 1 lít sữa và 1 ít Coca-Cola. Với khẩu phần ăn này, hai bé hoàn toàn có thể chắc một người trưởng thành luôn. Nhưng để đáp ứng nhu cầu ăn của hai con, bố hai bé chấp nhận làm nhiều việc thêm, thậm chí vay mượn cũng không để các con khóc vì đói. Thậm chí ông còn định bán thận để chữa bệnh thêm ăn cho con. Đúng là tình cảm người cha thật đáng khâm phục. Sau khi thất bại với các cách giảm khẩu phần ăn, một bác sĩ đã quyết định giúp gia đình phẫu thuật cắt dạ dày cho hai bé miễn phí, vì nếu không làm, hai bé sẽ khó sống đến tuổi trưởng thành. Hy vọng sau cuộc phẫu thuật này, hai cô bé sẽ có cuộc sống bình thường để tận hưởng những điều tươi đẹp khác ngoài thưởng thức đồ ăn. 1. Jessica Gord, 7 tuổi, 222 kg. Quán quân trong danh sách này là cô bé Jessica Gord, mới 7 tuổi đã có cân nặng 222 kg. Với cân nặng này, cô bé đã đánh bại mọi đối thủ để trở thành nhà vô địch mập nhất thế giới. Nhưng vào thực đơn mỗi ngày của Jessica, chắc người lớn như em cũng phải ngấy, vì cô bé có thể tiêu thụ 10.000 calo bao gồm coca, 5 chiếc bánh hamburger, khoai tây chiên và vài cân sô-cô-la, tương đương đồ ăn vặt trong nửa năm của một đứa trẻ. Đặc biệt, cô bé chính là chiếc bụng đói huyền thoại. Vì từng này đồ ăn chưa thể thỏa mãn hết, cô bé thậm chí còn muốn ăn nhiều hơn nữa. Hệ quả của chế độ ăn quá khủng này là Jessica không thể đi lại, chạy nhảy mà chỉ lăn được trên sàn mà thôi. Nguy hiểm hơn là tim mạch của cô bé luôn trong trạng thái nguy hiểm. Thế mới biết béo phì gây ra nhiều hệ lụy. Các bạn nghĩ sao về khẩu phần ăn này? Hãy comment bên dưới cho Amin biết nhé. Trên đây là 7 em bé khổng lồ nhưng không thể ngừng ăn. Bạn ấn tượng với em bé nào nhất? Đừng quên like, share, comment hay subscribe để chúng mình có thêm động lực làm video nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.